Ok, xin chào các bạn nhé. Ở bài học tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn mọi người làm một cái kim đồng hồ nó như này nhá. Đúng 1 phút thì nó sẽ quay về đây. Nó sẽ quay về kim giây, kim giờ, kim phút nhá. Mình sẽ làm một cái hiệu ứng nó như này nhá. Ok. Đầu tiên thì mình sẽ tạo một cái com mới đi nhá. Ok, mình cho cái này lên 1 phút 20 giây đi, 29 giây đi. Mình sẽ phải chỉnh lại cái đi. Ở đây mình cho thành 1920 1080 nhá. Ok, sau đó mình cho lên 1 phút 29 giây đây, nó sẽ như này. Ok, nếu mà chúng ta chưa có ấy thì chúng ta ấn Ctrl R cho mình nhá. Nếu mà các bạn chưa có cái thanh ruler vào đó đấy, các bạn ấn lệnh Ctrl R cho mình. Ok. Tiếp theo nữa thì như chúng ta thì thấy là chúng ta sẽ kéo nó ra đi. Ví dụ như ở đây đi là cái trục này của mình đây, mình sẽ kéo nó về 1920 phải là 960 không, đúng không? 960 này. Còn ở dưới này 1080 đúng không? Thì mình có thể là phải là kéo về 540 không? Đúng không? Mình sẽ đây 940 1080 đây, mình sẽ căn cái trục này nó tương đối tí. Ok. Khi cái trục ấy nó sẽ về đây rồi thì chúng ta sẽ kéo như sau. Thì các bạn đây, các bạn kéo cái trục x này nó sẽ xuống bằng 0 như này đây. Được chưa? Tương tự với cái com 0 thì chúng ta sẽ kéo cái ngang này để chúng ta sẽ tạo được cái trục 0 nó như này nha. Đó. Để tạo trên trục OXY nó sẽ như này nha. Tiếp theo nữa thì mình bắt đầu sẽ tạo một soi nha. Mình sẽ tạo một soi. Ở đây soi này mình đổi sang màu đỏ đi. Ok. Trong cái soi này thì mình cho cái tỷ lệ ở đây là 1 và ở đây là giữ nguyên 100%. Mình sẽ được một cái hình chữ nhật như này nha. Được một cái xoay hình chữ nhật như này nha. Ok. Tiếp theo nữa là chúng ta sẽ dùng cái hình này để chúng ta vẽ lấy một cái đây đi. Chúng ta sẽ dùng lấy cái này vẽ lên 1 mét nha. Ok chưa? Đó, khi đấy thì chúng ta sẽ có được một cái gọi là đây mình đổi thành kim giờ đi, được chưa? Mình sẽ đổi tên nó thành kim giờ. Đó. Mình sẽ đổi nó như này nhá. Ok. Thì tiếp theo đây. Ok. Và như thế ở đây thì mình đã có được cái hiệu ứng là kim giờ nha. Mình sẽ copy ra nó kim phút đi. Mình sẽ đổi tên thành kim phút, được chưa? Mình sẽ ở đây đi. Đây thì mình cho cái góc nó xoay ra tí để cho nó khác biệt, được chưa? Thứ hai đó mình sẽ đổi màu cho nó đi. Xoay setting. Ở đây thì mình sẽ đổi cho nó thành màu xanh này đi. Ok, màu tím đi. Cái màu tím này thì ví dụ như cái kim phút này thì mình muốn cho nó to, đây nó tầm như này đi. Ở đây đi, kim giờ thì mình sẽ cho to lên. Cho lên 2 đi. Nó sẽ chứng tỏ nó to hơn một chút, được chưa? Còn cái kim này thì cái lệnh mát này kim phút đi. Ok, cái mát của kim phút này mình sẽ cho nó rồi, mình sẽ phải di chuyển nó. Đó, mình cho nó dài hơn ra hơn tí, được chưa? Đó. Thì mình sẽ có được một cái kim phút nó sẽ như này. Được chưa? Mình khả năng mình thấy kim giờ mình phải cho nó ngắn hơn một tí nữa thì nó lại đẹp hơn. Đây còn kim giờ thì kim phút thì mình sẽ cho nó dài ra hơn tí. Ở đây là kim phút chứ. Rồi. Ok. Khi đấy thì mình sẽ có được cái kim phút thì kim phút ở đây thì mình sẽ cho lên 1,5 đi. Được chưa? Tiếp theo nữa thì mình sẽ tạo cho nó một cái hệ số gọi là kim giây đi. Được chưa? Ta sẽ có hiệu ứng là kim giây. Mình sẽ đổi tên cho nó đi. Mình ở đây mình quay ra một tí nữa để cho nó khác biệt, được chưa? Thì ở đây thì một là mình sẽ đổi màu cho nó này. Mình cũng lại đổi màu cho nó thôi. Ở đây mình đổi cho nó thành màu tím và màu này đi. Ok. Ở đây thì cái tỷ lệ thì mình còn cho 1 thôi, cho nó bé hơn tí cho nó phân biệt được mấy thằng kia. Mình vào cái mát cho nó đi. Mình vào cái mát của nó này. Lúc này mình vào cái mát của nó mình kéo nó. Ở đây thì mình phải chọn trước đó. Mình sẽ chọn lấy 2 cái điểm này.
Đó, mình kéo nó ra. Đó, khi đấy thì mình sẽ có được cái hình dạng của cái kim giờ, kim phút, kim giây đấy như này nha các bạn. Đó, nó đơn giản như này thôi nha. Ok, tiếp theo nữa thì chúng ta sẽ nhấp vào cái kim giây nhá. Chúng ta sẽ vào animation, chúng ta sẽ chọn vào cái đây, mình ở đây mình vào animation, mình đây mình vào đây mình ấn vào rotation. Đấy, cho mình vào animation, mình sẽ chọn Earth expansion lên nhá. Trong cái code này thì mình sẽ bật chức năng time cho nó nhá, global, và chọn chức năng time cho nó. Ok, cái time này thì ở đây thì mình nhân cho 5 đi. Ok, khi đấy thì mình sẽ có một cái kim dây nó sẽ di chuyển như này nha các bạn. Đó, ok chưa? Vào đến rồi mình thấy time này nó nhân 5 thì vẫn chưa đủ, thì mình nghĩ mình cho phải nhân 6 lên thì may ra nó mới đến số 1 phút này. Đó, nó sẽ về đúng 1 phút luôn nha các bạn. Trong cái thằng time của thằng ấy đi, thằng time của thằng kim phút thì mình ví dụ đây mình cũng sẽ lại phải đổi ở đây đi, mình copy cho nó sang cho nó nhanh. Mình Ctrl C, mình ở đây mình Ctrl V. Ở đây Ctrl V thì time này thì mình chỉ cần nhân với 0,1 thôi. Đó, thì khi đấy thì mình đó, các bạn thể thấy là cái kim giờ của mình nó bắt đầu nó sẽ di chuyển đó. Nó đơn giản như này thôi. Đây thì mình coi nó nhanh. Đó, thì các bạn thì thấy là cái kim phút nó cũng sẽ di chuyển đó, đến 1 phút đây thì nó sẽ bằng nha. Ok, còn với cái kim giờ này thì chúng ta sẽ tạo một cái góc rotation cho nó thôi. Trong 1 phút nó sẽ, mình sẽ cho nó di chuyển góc thôi. Đó, nó di chuyển ít thôi. Đó, 1 phút thì nó về đây thì nó cũng sẽ di chuyển về mất hơn một góc, gọi là 1 độ ở đấy, thì gọi là cũng có chuyển động cho mắt chúng ta cảm nhận nó có chuyển động. Thì đấy là hôm nay mình sẽ gọi là giới thiệu với mọi người về cái cách mà chúng ta sử dụng làm một cái mô hình cái đồng hồ, kim đồng hồ ở trên AEA nhé.